Phương xin chào các bạn. Hôm nay Phương sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn đường phố của người Hàn Quốc rất là nổi tiếng. Đây là món xúc xích hoặc là phô mai que chiên xù kiểu Hàn. Cách đây không lâu Phương đã làm một video clip. Lúc đó thì mình dùng bằng bột mì, bột nở và trứng. Thời gian ủ khoảng chừng nửa tiếng. Nhưng mà công thức hôm nay mình sẽ dùng men nở. Thời gian ủ sẽ lâu hơn, nhưng cái cốt bánh nó sẽ giòn hơn. Nói chung là mỗi loại thì nó sẽ có một cái hương vị khác nhau. Đây là các nguyên liệu mình cần dùng. Làm đến đâu Phương sẽ giới thiệu nguyên liệu tới đó. Mình cần có bột mì có hàm lượng protein cao khoảng 11 đến 12%. Mình cần có 200g. Tiếp đến mình cần 2 muỗng canh đường 30g. Phương sẽ cho đường thẳng vào bột. 5g muối. Công thức này mình không dùng bột nổi mà mình dùng men nở. Tiếng Đức gọi là Hefe, tiếng Anh gọi là yeast. Phương cũng dùng 5g là không hết nguyên một gói này đâu. Nguyên một gói này thì hơi nhiều. Cái men này mình không cần hòa tan với sữa với nước gì hết, mình cho thẳng vào bột luôn cũng được. Nhưng mà ở bên Đức Phương kiếm được cái men tươi. Cái men tươi này bán ở trong siêu thị Marktkauf hoặc là Kaufland. Mình sẽ dùng là 15g men tươi. Còn men khô thì mình dùng 5g nha. Các bạn bẻ vụn cái phần men tươi này và cho thẳng vào đây. Tay các bạn phải thật là sạch khi mình dùng tay đụng đến men nha. Tại vì nguyên một cục này mình sẽ không dùng hết, nó là 40g lận mà mình chỉ cần có 15g. Thì cái tay của mình phải sạch, không thôi là men cái phần men mình không dùng đến, mình để tủ lạnh nhưng mà vẫn có thể bị mốc nha. Gói men còn dư thì trong vòng 2 ngày thì các bạn cũng nên dùng, tại vì sau đó thì nó sẽ không còn tươi nữa. 150ml sữa tươi. Sữa này lạnh, Phương lấy từ trong tủ lạnh ra. Phương sẽ làm ấm 20 giây. Hỗn hợp bột ngày hôm nay mình sẽ không có nhồi lâu, cho nên mình cần sữa ấm. Các bạn cũng không có cần dùng máy, mình chỉ dùng cái lồng phới hay là cái đũa, cái muỗng gì đó, mình chỉ khuấy đều cho hỗn hợp nó hòa quyện với nhau thôi. Và các bạn chọn một cái hộp nào đó nó hơi to to để mình lát nữa mình nhúng cái cây que xúc xích thì nó dễ dàng hơn, nó rộng rãi hơn nữa. Mình sẽ trộn đều và mình quết. Phần bột này sau khi ủ thì mình sẽ dùng đủ cho 10 cây xúc xích xiên que. Còn nếu các bạn dùng nhiều hơn và các bạn có máy thì các bạn nên gấp đôi hoặc là gấp 3 lần cái công thức này, thì mình lấy máy ra nhồi thì tốt hơn. Còn cái này thì ít quá, mình dùng 200g thì đủ cho nhà mình là 4 người, thì mình dùng đồ quết như vậy là đủ. Khoảng chừng 4-5 phút mà các bạn, cũng không khó lắm đâu. Các bạn thấy nó bắt đầu nó dẻo quẹo và nó có độ dai và nó đều với nhau thì mình sẽ đậy nắp lại và mang đi ủ trong nhiệt độ phòng. Hôm trước có bạn hỏi mình nhiệt độ phòng là cái gì? Nhiệt độ phòng là nhiệt độ mà nơi các bạn sinh sống bình thường, trong nhà các bạn đó. Thì ở Việt Nam nhiệt độ phòng là khoảng chừng 28-29 độ là nhiệt độ lý tưởng để bột lên men. Còn ở châu Âu hiện tại thời tiết đang rất là lạnh. Lò nhà mình hiện tại là đang 23 độ cho nên mình phải mở đèn. Mình dùng cái hơi nóng của cái đèn để mình ủ bột. Nhưng mà lâu lâu mình phải kiểm tra, khi mà thấy nhiệt độ bắt đầu 28-29 thì mình phải tắt đèn đi. Thì thời gian ủ khoảng chừng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng tùy chỗ bạn ở nha. Thì bây giờ Phương sẽ sang trong lúc đợi bột thì mình sẽ giới thiệu về cái bột chiên xù. Đây là cái bột chiên xù mà cái dạng loại miếng to, nếu mà các bạn muốn ăn giòn nhiều. Đây là cái loại của người Thái Lan. Còn mình cũng có thêm một loại bột chiên xù nữa của người Hàn Quốc. Tiếng Hàn Quốc gọi là pangaru. Cái bột này có lần mình thấy ở chợ Đức nó cũng có bán nữa. Mình nên dùng cái loại này, cửa hàng châu Á nó có bán. Các bạn đừng nên dùng bột chiên xù của người Đức, cái loại đó thì hơi mịn. Nó mịn quá thì không có giòn lắm. Đây là cái phần bột mà mình sẽ dùng làm bột áo bên ngoài nha. Còn mình có thể theo cái phong cách của người Hàn Quốc nữa là mình dùng pommes, tức là fried potato. Mình cắt thành những cái miếng vuông vuông để mình tẩm ở bên ngoài chiên chung luôn cho nó giòn ngon. Đây cũng là một cái cách ăn nổi tiếng của giới trẻ Hàn Quốc. Công nhận là ngon. Nhưng mà sau cái món này thì các bạn nên đi tập thể dục nha. Tất nhiên là mình cần có xúc xích. Loại này là loại xúc xích mini, tiếng Đức gọi là mini Wiener. Thì mình cần khoảng 8 đến 10 cái. Các bạn có thể chiên xúc xích hoặc có thể dùng phô mai mozzarella, hoặc các bạn có thể cắt đôi và mình cho cả hai thứ vào một cây xiên que luôn cũng được. Phần bột mình đã ủ xong. Hôm nay ở bên đây thì Phương cần đến 2 tiếng nó mới ủ được như vậy.
Và các bạn lưu ý là mình phải nhẹ nhàng, mình không có dịch chuyển nó làm bể tất cả các bọt khí, và mình cũng không có dùng đũa, dùng tay để mình nhồi lại hay như thế nào hết. Mình sẽ nhúng thẳng cái cây xúc xích vào đây và các bạn cứ dơ lên, quấn tròn lên là cái phần bột nó sẽ tự động áo vào. Và các bạn lưu ý là mình đừng có áo bột dày quá, thì khi chiên ở bên trong nó không có chín kịp, nó sẽ bị bết đặc và không ngon. Mình áo một lớp bột mỏng thôi, rồi sau đó mình sẽ lăn qua bột chiên xù nữa. Còn một cái lưu ý Phương muốn nói đây nữa là cái cây que mình xiên cho nó hơi lòi ra chút xíu để mình có cái chỗ để mình vịn cái phần đầu của cây xúc xích đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ lăn qua bột chiên xù. Lúc này thì các bạn có thể dùng tay và mình nắn sao cho nó tròn và nó vuông vức, nó đẹp. Không phải vuông vức, cho nó tròn, nó đẹp, thì hình dáng sau khi chiên thì nó sẽ đẹp hơn. Phương sẽ thử lăn qua cái phần khoai tây chiên này cho nó thấm đều, thì mình mới phủ cái phần bột chiên xù lên. Thực ra là các bạn có thể làm xong hết cái giai đoạn này rồi mình chiên một lúc, hoặc là các bạn vừa làm vừa chiên cũng được nếu mà có ai phụ. Tại vì khi mà mình cho vào dầu chiên á, thì mình phải đảo thật là đều và mình phải đút canh. Hiện tại không có ai phụ Phương cho nên Phương lăn bột 2 cây, xong rồi mình chiên, xong rồi mình lại quay lại lăn bột và chiên tiếp. Dầu mình để cho nóng khoảng chừng 140 độ C. Nói chung là nó không có nóng bằng khi mà các bạn chiên chả giò. Khi mà nóng quá thì bột nó sẽ nở khá nhanh và vàng khá nhanh, trong khi ở bên trong nó chưa có kịp chín. Phương có một cái nhiệt kế mình đo, còn nếu mà không có nhiệt kế các bạn đo được thì nói chung là cũng kinh nghiệm riêng, coi như tự cảm nhận thôi. Khi các bạn chiên các bạn sẽ thấy rằng là nó mau vàng quá thì không được. Cái cây xúc xích mà mình tẩm cái phần khoai tây ở bên ngoài á, thời gian đầu cho vào các bạn tránh đụng vô, tại vì lúc đó nó rất là dễ rụng rời ra. Coi như khoảng chừng một thời gian thì mình mới lăn thật là đều và nhẹ nhàng. Khi chiên mình cũng lưu ý là khi mà các bạn lấy xúc xích ra khỏi cái dầu á, thì nó sẽ còn tiếp tục vàng nữa. Cho nên mình chỉ thấy nó vàng vừa vàng cái màu đẹp là mình gấp ra, đừng có để cho nó hơi vàng quá, thì khi mà ra ngoài thì nó sẽ thành màu hơi bị đen. Món này tụi nhóc nhà mình là cực kỳ thích luôn, mà mình cũng thích nữa, người lớn cũng thích nữa. Bây giờ Phương cũng quay lại và làm tiếp. Các bạn thấy lợi ích của cái việc mà mình xiên cái cây xúc xích mà lòi ra chút xíu không, để mình có cái chỗ để mình nhìn đó. Cái đó là trong video không có ai nói hết trơn. Khi mà làm nhiều thì mình tự nhiên có kinh nghiệm thôi à. Còn đây là cái phần phô mai mozzarella. Các bạn có thể dùng cái cây mình xiên cũng được. Phương thì thích không xiên, vì phô mai nó sẽ rất là dễ tan chảy khi nó nằm trong dầu. Các bạn lưu ý là mình phải quấn cái phần bột này cho thật là kín, không có để hở ở chỗ nào hết. Nhất là cái phần bột xù ở chung quanh thì mình phải phủ cho thật là dày và cho thật là kín. Mình có thể dùng tay bóp, vì nếu mà các bạn sơ ý có một cái lỗ hở nào đó thì phô mai nó sẽ tự động chảy và nó lòi hết ra ngoài luôn. Rồi cuối cùng ở bên trong không còn gì hết. Khi mà mình cho cái que này vào chiên thì mình không có đụng vào nó, các bạn sẽ thấy nó tự động nó nổi và nó nở lên bề mặt. Thì lúc này mình mới bắt đầu mình lăn đều. Đây là món mà Phương hay làm cho gia đình ăn xế, hoặc là tụi nhỏ mang tới trường, hoặc là sinh nhật tụi nó thì mình cũng hay làm, thì các bạn của tụi nó đứa nào cũng rất là thích. Cả người Việt, người Hàn, người Đức, con nít đứa nào cũng thích món này. Còn một điều đặc biệt của cái món xúc xích chiên xù thì các bạn không thể bỏ qua, đó là các bạn hãy tẩm qua một cái lớp đường. Nghe thì thấy nó hơi bị mập, nhưng mà các bạn thử, hoặc là các bạn không nên thử. Tại vì khi mà các bạn thử rồi thì các bạn sẽ tiếp tục ăn thêm một cái cây thứ hai và tiếp tục tẩm đường. Nó không có nhiều lắm đâu, thì mình dùng ở đây là khoảng chừng 1 muỗng canh để mình tẩm đường đủ cho 10 cái cây que này. Thực ra cái phần đường bám bên trên không có nhiều, nếu có đi nữa thì mình ăn xong mình tập thể dục thôi, không có sao, đúng không? So với cái công thức cũ mà mình dùng cái bột mì cộng với bột nở thì cái bột áo bên ngoài nó giống như là cái bột bánh bông lan. Còn cái công thức này thì cái bột áo bên ngoài khi mà mình ăn nó giống như là bột bánh mì ngọt. Đây là cái cây mà mình quấn phô mai que này các bạn, nó tan chảy như vậy nè, rất là ngon và béo luôn. Các bạn có thể làm gấp đôi công thức của Phương hoặc là gấp 3 lần. Mình làm nhiều và
trữ vào hộp để tủ lạnh để đông đá, khi nào mình ăn thì mình chiên thôi. Khi ăn mình có thể chan lên chút xíu tương ớt hoặc là tương cà tùy thích. Cái vị ngọt và vị mặn nó hòa quyện với nhau, rồi vị béo nữa, rất là ngon. Các bạn thử nha, rất là dễ làm. Khi có thắc mắc xin các bạn để lại bình luận. Phương cảm ơn các bạn theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tiếp theo. It's a cheese stick. Cheese stick. Et savoir, papa,